còi tàu. Các con hãy lắng nghe cô giáo đọc bài thơ. Bài thơ Tiếng còi tàu mà các con sẽ tìm hiểu ngay sau đây là của tác giả Hồng Vi. Các con hãy cùng lắng nghe cô đọc mẫu bài thơ này nhé. Bài thơ Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu. Hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn. Chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu. Khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Cô đọc lại một lần nữa nhé. Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu. Hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn. Chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu. Khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Các con ơi, bài thơ cô vừa đọc có tên là gì nhỉ? Và tác giả của bài thơ là ai? Đúng rồi đấy, bài thơ có tên là Tiếng còi tàu và của nữ tác giả Hồng Vi. Trong bài thơ, còi tàu kêu như thế nào nhỉ các con? À, tiếng còi tàu kêu xình xịch. Khi thấy tiếng còi tàu, chúng ta phải làm thế nào nhỉ? Khi nghe thấy tiếng còi tàu, chúng ta phải nhắc nhở nhau, đừng đứng ra cổng chắn đúng không nào? Ngoài ra, trong bài thơ còn dạy chúng ta làm điều gì nữa nhỉ? À, đúng rồi đấy. Đó là chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu. Khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Chúng mình có được tự ý vượt qua đường tàu không các con? Đúng rồi đấy, chúng mình không được tự ý vượt qua đường tàu, không chơi ở đường tàu, vì như thế rất là nguy hiểm và rất là dễ có tai nạn xảy ra đấy các con ạ. Đường tàu chính là nơi tàu hỏa chạy qua, đó là một nơi rất là nguy hiểm. Vì vậy mà tất cả mọi người và đặc biệt là trẻ em chúng ta sẽ không được chơi đùa hoặc đi lại ở đây, vì như thế rất là dễ xảy ra tai nạn đấy. Các con hãy nhớ nhé, tuyệt đối không được chơi ở khu vực đường tàu, hãy luôn tránh xa. Và nếu có đi qua thì hãy luôn đi cùng người lớn các con nhé. Còn bây giờ, các con hãy cùng đọc theo cô bài thơ này nhé. Bài thơ Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu. Hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn. Chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu. Khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Đọc thêm lần nữa nào. Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu. Hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn. Chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu. Khi tàu xịch đến, biết tránh vào đâu. Vậy là cô trò mình đã vừa cùng nhau tìm hiểu bài thơ Tiếng còi tàu. Sau tiết học hôm nay, các con hãy học thuộc lòng bài thơ và nhớ đọc cho mọi người trong gia đình cùng nghe nhé. Và các con hãy luôn nhớ không được chơi gần đường tàu vì đó là nơi rất là nguy hiểm đấy. Cô con mình vừa cùng nhau đọc bài thơ Tiếng còi tàu. Chúng mình hãy học thuộc bài thơ và nhờ bố mẹ quay